Đấy biết không? Vâng. Cô bây giờ bát cành tí hai lợi hai đai lợi vô cái thầy đi con tí cho ổn bói à lạng tia lạng cái lạng không tại được hẻm nó ổn bóng sẽ bị số dài nhỉ? Ba. kia thì nhôm
mày một mày Ôi chị vật trong lung sợn không á. Hả? Chị vật trong lung sợn không? Ra lại bộ tí sợn á.